Singapore đang là quốc gia đi tiên phong trên thế giới về phát triển bền vững. Giới chức nước này ước đoán là khoảng 55.000 việc làm mới hoặc là việc làm chuyển đổi sẽ được tạo ra trong vòng 10 năm tới nhờ theo đuổi chiến lược phát triển này. Cũng có nghĩa là cánh cửa việc làm vẫn đang rộng mở với những người biết nắm bắt cơ hội, cho dù đại dịch Covid-19 có thể gây ra những tác động lớn chưa từng có với thị trường lao động. Khu vườn hồ Jurong rộng lớn, xanh tươi và là điểm đến ưa thích của các nhiếp ảnh gia bởi sự đa dạng sinh học tuyệt vời của nó. Đây được xem là một trong những địa điểm tiêu biểu cho sự phát triển bền vững ở Singapore. Ông Fazuri, kiến trúc sư về cảnh quan cao cấp, là một trong những người đã góp phần biến nơi đây thành một viên ngọc ở phía tây của đảo quốc Sư Tử. Một trong những khó khăn khi thiết kế khu vườn hồ này đó là rất nhiều cống bê tông cũ đã được thay thế bằng việc tạo ra một loạt các dòng nước, dòng chảy tự nhiên. Nhờ vậy mà tạo ra hệ thống lưu thông nước có thể hứng được nhiều nước mưa hơn, cũng như làm sạch nước trước khi chảy vào hồ. Với tình trạng biến đổi khí hậu hiện nay, thì khi thiết kế phải tính đến các yếu tố tự nhiên cũng như quy hoạch đô thị đan xen. Các dự án trước khi được triển khai, nhất là các dự án ở những địa điểm có sự đa dạng sinh học phong phú, việc cần thiết đầu tiên đó là phải thực hiện các đánh giá về tác động của dự án đối với môi trường. Phải xác định những rủi ro tiềm ẩn, chẳng hạn như các vùng nước xung quanh có thể bị ô nhiễm hoặc môi trường sống có thể bị thay đổi khi phát triển dự án. Điều này sẽ giúp các kiến trúc sư cảnh quan như ông Phe cần phải có những biện pháp giảm thiểu tác động đến môi trường khi thiết kế. Rõ ràng, lĩnh vực xây dựng của Singapore đang chịu sức ép lớn khi phải đáp ứng các mục tiêu bền vững ngày càng đòi hỏi khắt khe hơn. Và đây cũng chính là cơ hội để tạo ra nhiều việc làm trong những lĩnh vực mới mẻ, chẳng hạn như công nghệ hay phân tích dữ liệu. Hiện nay chúng tôi phải tìm hiểu, phân tích và đưa ra các chiến lược chủ động, chẳng hạn như là đối với các tòa nhà này, làm thế nào để tắt các thiết bị không quan trọng để tiết kiệm năng lượng. Chúng ta đang phải chịu những tác động do biến đổi khí hậu. Đây là cái giá phải trả do hoạt động của các doanh nghiệp. Hệ thống quản lý tiện ích thông minh mà ông Lo nói tới ở trên sẽ cho phép các chủ sở hữu các tòa nhà theo dõi các dữ liệu như tiêu thụ năng lượng, nước, qua đó giúp họ khắc phục ngay lập tức tình trạng rò rỉ nước hoặc việc tiêu thụ điện quá mức. Công nghệ đóng vai trò quan trọng trong việc lập kế hoạch phát triển bền vững. Các công ty đang gia tăng tuyển dụng các vị trí cho việc lập kế hoạch này. Điều này đương nhiên tạo ra nhiều cơ hội việc làm mới cho các ứng viên. Công ty ông Lo đang hợp tác với các trường đại học và các trường bách khoa để thu hút các sinh viên tham gia phát triển các dự án mới. Qua đó giúp các em thấy được vai trò của họ trong việc phát triển nền kinh tế xanh trong tương lai. Theo đuổi một công việc trong lĩnh vực phát triển xanh chắc chắn là điều mà tôi đang cân nhắc. Tôi đang thực hiện dự án tập trung vào phát triển các vật liệu xây dựng bền vững. Tôi thấy đây sẽ là cơ hội tuyệt vời để giúp tái chế rác thải ở Singapore. Để phục vụ cho chiến lược phát triển bền vững, Bộ Môi trường và Bền vững Singapore đã cấp học bổng để phát triển nguồn nhân tài trong lĩnh vực này, cũng như đề ra các giải pháp thúc đẩy tăng trưởng xanh. Trong bối cảnh toàn cầu đang phải đối phó với đại dịch, với tình trạng biến đổi khí hậu và nguồn tài nguyên hạn chế, thì phát triển bền vững ngày càng trở nên quan trọng. Chúng tôi kêu gọi người dân Singapore hợp tác với chúng tôi để biến Singapore trở thành một ngôi nhà xanh, đáng sống và vô địch toàn cầu về tính bền vững. Singapore dự kiến trong năm tới, 4.000 việc làm mới và chuyển đổi sẽ được tạo ra nhờ việc theo đuổi chiến lược phát triển xanh và bền vững.